và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Phải đẹp vậy đó mà thấy vô duyên quá trời luôn á. Mấy kiểu mình kiều nữ đại gia vậy thôi chứ mà bất lịch sự không có vô duyên quá. Tao thấy nó chắc BD á, thấy nó ẻo ẻo, thấy nó diện quá. Và không để mất thời gian của quý vị, Quốc Thuận xin mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em. Chào anh. Xin chào chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận cũng như chào tất cả các quý vị khán giả ở trường quay. Em là Nguyễn Thái Hòa, em 29 tuổi, đang làm nhân viên về mảng quảng cáo cũng như là MC bên tiệc cưới. Thế còn em? Chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận và các vị khán giả. Em là Bà Ái Liên, năm nay 29 tuổi, là nhân viên văn phòng. Hai em cưới nhau bao lâu rồi? Tới bây giờ là khoảng 7 tháng lẻ 4 ngày. Mối tình của các em anh nghĩ đây sẽ là một mối tình rất đẹp và rất thơ đúng không nào? Không. Không. Vậy thì hãy kể cho anh nghe cái câu chuyện tình yêu của các bạn bắt đầu như thế nào? Em muốn kể hay anh kể? Thôi anh kể đi rồi em thêm mắm thêm muối vô. Em kể đi em. Cái cuộc tình của tụi em nó bắt đầu là lần đó là em đang tiêm một cái bạn nữ ở trong trường. Em thì thích chụp hình. Thì cái lần đó là ở đường Hoa Nguyễn Huệ năm 2012 đó. Thì tụi em rủ nhau đi chụp hình ở đường Hoa vậy thôi. Có cái cô này nè, cổ đi với bạn, cổ chụp trước thì ok mình cũng đợi. Xong rồi cái cô chụp xong cái cổ đi ra thì mình kêu bạn mình vô. Cái cổ đi ra rồi, cái bạn mình đang vừa bước vô, đang chuẩn bị tạo thế mình đưa máy lên á thì chụp hình xấu, vô chen lại vô. Là thấy là hơi là vô duyên rồi. Mà phải đẹp vậy đó mà thấy vô duyên quá trời luôn á. Em qua em nói với bạn ê, mấy kiểu mình kiều nữ đại gia vậy thôi chứ mà bất lịch sự không có vô duyên quá. Cũng đi với nhau suốt một cái đoạn đường thì lại gặp cô này một lần nữa. Nhưng mà ở một cái góc khác á, thì vô tình thấy cái bạn này cũng dễ thương, nói chung là cũng cao cao rồi. Nói mình xét về hình thức bên ngoài thì cũng kiểu như cái người em thích á là con gái hơi dõng cao cao vậy đó. Tóc dài, cười tươi thì em cũng sẵn có cái máy em phơn tóc vậy đó. Chứ bạn này hình như là thấy đúng không? Không, anh đưa cho em xong anh đâu có đưa khoe là mình chụp đẹp. Cái xong rồi xin em cái nick Yahoo để gửi hình qua. Chứ em không hề xin số điện thoại nha. Em không có giá lắm. Gửi email qua nói là gửi cho bạn tấm hình thôi. Gửi cho bạn hình thôi. Không có xin, tại vì em không thích làm quen với người mà vô duyên như vậy. Rồi không. Em nhận hình nhưng mà em không trả lời liền. Sau đó em mới là cảm ơn. Xong rồi cũng qua lại, cũng nói chuyện, cũng đi chơi giống như bạn bè thôi. Đi chơi cái ổng dụ tới giờ luôn. Nhưng mà em cua bạn này bao nhiêu lâu thì dính? 4 tháng. Nhưng mà cái mấu chốt mà để 4 tháng bắt đầu mới là thực sự đến với nhau, nó là một cái nắm tay nắm chân hay là hung hít hay là gì ABCD? Trước đó là cũng đã có nắm tay rồi. Em thấy tại vì bề ngoài cũng dạng như là chảy chuốt á, sợ cũng là gái nhiều lắm cho nên em cũng không có ý định là quen. Ổng cũng theo hoài, ổng cũng nói 2 lần rồi. Lần thứ 2 á thì dẫn em đi công viên Thỏ Trắng á, đưa hết tiền cho em giữ. Em thấy cũng được rồi. Em cũng thấy là ok thôi mình quen thử đi. Em biết là chắc là cũng 2 tháng 3 tháng gì thôi nhưng mà không biết sao tới 6-7 năm luôn. Rồi sau đó có trả lại tiền không hay là cầm luôn cái tiền đó? Đã trả lại. Trả chứ, trả em sòng phẳng lắm. Còn cầm luôn là bạn này bỏ luôn đó. Nhưng mà bạn trai của em á là nãy em có dùng cái từ là rất là chảy chuốt lắm. Vậy thì em có nghi ngờ gì về ảnh không? Em thì không có nghi, nhưng mà người ngoài nhìn vô là chắc 90% là nghi á. Bạn bè em á nhìn ngoài mà tao thấy nó chắc BD á, thấy nó ẻo ẻo, thấy nó diện quá. Rồi em có check lại không? Em thì tin 100%. Ủa lý do gì tin 100%? Tại vì có những cái cử chỉ thân mật của nam và nữ. Sau chính thức quen 2 tháng thì giờ dụ em đi Nha Trang, ở khoảng được 3 ngày. Thì cái đêm đầu tiên là trong khách sạn, em cũng test thử. Em bay vô em hung quá trời, nằm lên người luôn, hung luôn để coi có cảm giác gì không hay là có Làm sao? cái xong rồi ổng mới bắt đầu là ổng rạo rực. Cái em lại bỏ ra coi như là em không biết gì hết. Rồi ổng trào máu. Cho em đến cái nỗi uất ức của em cái bộ đó coi. Đang nằm bình thường coi tivi cái bay vô em hết hồn vía.
thì cái hung cái mình cũng làm theo, xong cái mình hung lại cái đứng lên đi vô khác. Cái kiểu mà hung gọi là hung thả thính á, vậy đó. Thử xem là có phải là những người Có chỉ cảm giác không? Có ham mê cảm giác. lúc đầu rồi Dĩ nhiên là rất là đi mê khách chứ, nhưng mà sạn rồi mình này kia rồi bỏ hay sao đó thì em test thử vậy luôn. Nhưng mà cuối cùng là cái đêm đó là Không có gì hết. không có gì hết. Rồi qua ngày hôm sau có không? Thì Cũng vẫn đi không có chơi gì bình hết. thường. 3 ngày không có gì hết. Không, bạn không cho mình không đụng vô. Mình phải giữ cái đập trường của mình để Trời mà không đất người ta ơi. nghĩ mình gì Con vậy nghĩ chị. đi. Rồi chừng nào mới thiệt? Đó. Thiệt á, không nhớ Bao lần lâu? đầu tiên. Không lâu nhớ nhưng mà chắc là lần đầu đi vô khách sạn nữa là Sao có lần đó lúc khoảng mà một mưa á. Dạ. Mưa không biết đi đâu ở ngoài đường Ở á. Sài Gòn đúng không? Dạ. Dạ. Và lần đó là em mới khẳng định một điều là anh ấy hoàn toàn không như những gì người ta nghĩ đúng không? Dạ. Bữa đó đi mưa rồi em nghĩ chắc cái quán cà phê thì không. Bả đây là cái người đầu tiên mở. Anh có chứng minh nhân dân không? Đi khách sạn đi. Cái em đi. Rồi cướp đời trai. Ủa thiệt luôn á hả? Thì em cũng nghe nói vậy nhưng mà em biết thiệt không. Tự nhiên sao biết được là con trai không? Không, trời ơi con trai vô nó khác, con trai nó không biết gì Khác chứ không? á. Chứ em sao em bị ai cướp? Trời ơi. Bây giờ là cưới nhau về nữa tật xấu nó có lòi ra không? Rất là nhiều lắm. Ví dụ bây giờ Ví cái dụ nào để em như kể đi. là thích thả bơm. Theo kiểu gia trưởng mà thả bơm gia trưởng á. Là sao? Có nghĩa là mình thả bơm thì được mà người khác thả bơm thì nói. Lâu lâu á tai lạnh á, áp vô bụng em, áp vô người em. Nói là người em nóng lắm, anh áp vô cho nó ấm. Mà mình đã nóng mà áp vô lạnh nữa, mình giật mình. Rồi lần nào cũng vậy, đi đâu lạnh lạnh á, đi trời lạnh lạnh hoặc là đi ở chỗ nào lạnh lạnh á, anh lấy cái tay áp vô bụng mình. Thói quen gì thế? Lạ lùng đúng không? Lạ lùng. Không, Rồi. cũng dễ thương. Rồi Cái còn gì gì nữa? xấu xí kìa, cái tật xấu đi. Trước lúc mà cưới á thì không biết nhưng mà về thì biết là chơi game tới 2-3 giờ sáng. Wow. Ờ. Đó là tật xấu Đó là đó. tật xấu đó. Xong rồi 2-3 giờ sáng mà cứ lúc đầu á thì em ra em nhắc hoài luôn. Ví dụ như 11 giờ em ra em nhắc, 12 giờ em ra em nhắc, 1 giờ em ra em nhắc. Cái mấy ngày sau em tức quá, em nằm trong phòng em khóc. Thì em nói là nếu mà ông không dậy nữa tôi về mẹ tôi ngủ luôn. Chơi game hay la lối giống như chửi lộn vậy đó. Xong rồi chơi thua đập đầu, đập vô người. Đập vô đầu. Con chơi game gì vậy? Chơi Mario hái nấm? Chơi liên quân. Cái liên quân này dễ sợ lắm á. Ôi. Còn tật gì không? Hợt đạn chí hay mất đồ, quên đồ. Em lúc nào cũng được coi là cái remote cái ổng á. Có quên món gì mà giá trị không? Có mất đồ, mất Vậy giá à? trị lớn nữa. Có đâu đúng không? Mất máy ảnh á. Ở người đàn ông này ở nhà có chia sẻ công việc với em không? Cũng có nhưng mà hay so sánh lắm. Ví dụ như làm xong rồi nói là anh hồi sáng này anh lau nhà, anh giặt đồ này kia rồi á, chiều này em phải xếp đồ đi hay gì đó. Nói là em làm biếng không làm. Mà ấy là em làm nhưng mà em không có nói, ổng làm thì ổng nói. Làm vậy cái mà nói quá đúng không? Trong khi mình làm âm thầm mình làm. Đúng rồi, không? em Hay đi xếp tùy đồ thì làm ổng bao đúng nhiêu không? lần em không nói. Cái ổng xếp một lần đó, anh xếp đồ cho em rồi đó, em đi lên giặt đồ đi. Còn tật xấu gì nữa? Mặc đồ mấy ngày mặc lại một cái quần đó hoặc là cái áo đó mấy ngày, khi nào mà em nghe mùi em mới đem đi giặt thì mới chịu. Còn không mà giặt đồ á thì đem nguyên một đống đồ giặt luôn, cần giặt máy mà nó sẽ lem đồ. Rồi giờ tới em đó. Nãy giờ em chỉ đợi anh Thuận hỏi nhiêu đó thôi. Nhiều khi mình thấy vợ về xong cái ăn cơm xong cái lên nòng học cái ăn no quá mệt, từ từ đi cho em nghỉ chút xíu đi. Ba nghỉ gì ba ngồi ba bấm điện thoại đâu cả tiếng, có khi hơn 2 tiếng. Cái em đi làm gì làm đi, sao cứ ngồi bấm hoài. Tôi mệt rồi, tôi nằm đi ông, sao ông lúc ông bấm ông nói tôi hoài vậy. Ông làm xíu ông tị nạnh vợ đúng không? Nạnh vợ đúng không? Ông làm đi. Rồi em cũng là người làm. Vợ thì nói chung là làm thì làm kỹ nhưng mà hơi ít làm thôi. Em làm là em làm từ A tới Z, ổng là làm từ A tới B. Nhưng mà bà rị mọ như vậy thì cái 1000 năm mới một lần. Ví dụ như là Tết gì rồi bà ngồi bà chà cái toilet ta nói 4 tiếng đồng hồ. Trời ơi, bà chà mà cái rumine nó bóng như cái nhẫn của em luôn vậy đó. Thì trong 4 tiếng đó em lao từ lầu 1 tới đến lầu 4 luôn. Em xong chưa? Để em xíu đi. Vậy đó. Rồi xong rồi vô trời ơi, nhà mình giống như mình dắt vàng vậy đó. Nói mà được đúng lần đó thôi, còn những khác là em ôm hết. Còn tật xấu gì? Có một cái tật xấu mà em nghĩ là vợ cũng nên sửa, đó là hai đứa có cãi nhau hay cái gì á, có những cái vợ không có đồng ý nhưng mà lại im, chọn hình thức là giống như im lặng. Nhiều khi em đó, nói ổng còn nói nhiều hơn em nữa, em làm mệt quá em không trả lời luôn. Cái đó là em mong muốn vợ em thay đổi luôn cái điều đó đó đúng không? Dạ, cũng mong muốn là thí dụ như nếu như mà trong cái cuộc cãi vã hoặc là trong cái vấn đề tranh luận của hai vợ chồng, nếu thực sự mà vợ có gì không đồng ý thì ok, có thể nói một tiếng là em chưa muốn nói vấn đề này
để thể hiện một cái sự tôn trọng hoặc là hiểu với mình, còn mình thì đang muốn xử lý cái vấn đề đó, chứ không phải là vợ chồng họ rất là im lặng xong rồi cái vậy thôi á. Còn em mong muốn xã thay đổi điều gì? Em thì muốn chồng em là có kiên nhẫn một xíu, cứ làm một chút mà không được cái đập đồ hay là đập vô tường. Lại mong chồng em là phải tập trung một chút đúng không? Kiên nhẫn, trung, với lại đừng có tập trung là chắc chắn là sẽ kiên nhẫn. có nổi nóng quá, cái gì cũng có thể giải quyết được. Chính vì như vậy mà em làm biếng không muốn tranh luận luôn đúng không? Em mệt luôn. Tranh luận một hồi là gây lộn đúng không? Dạ. Chị thấy vậy nè, thực ra tụi em có yêu nhau lâu mấy đi chăng nữa, nhưng mà cái cuộc sống vợ chồng á chỉ tính từ cái lúc mà hai đứa về chung một chỗ thôi. Mà đây là cái thời điểm mà hiện giờ á, cái tôi của mỗi người á đang được bộc lộ nhiều nhất. Chính vì vậy người ta nói năm đầu của hôn nhân á là một cái năm cực kỳ gian truân luôn, để mà tụi em phải thống nhất, phải gọi là tự biết cái nào cần mình nên dẹp cái tôi của mình hòa nhất với cái tôi bên kia, và ngược lại. Có thể thời gian đầu mình ở bên kia có thể vì một lý do nào đó, ví dụ như cái tình yêu của cái người vợ nhiều hơn cái người chồng dành cho mình, thì tạm thời chấp nhận cái việc là mình nhún nhường, nhưng một thời gian nó sẽ bộc ra lại. Thành ra đừng bao giờ bắt là ở người này phải sửa theo mình hoặc người kia phải sửa theo mình, đừng bao giờ như vậy. Tụi em phải biết chọn lựa, anh này có cái đặc điểm gì tốt, mình phải khuếch trương cái đó lên, và mình cái nào cái tôi của mình chưa tốt á mình nương. Ngược lại người chồng cũng như vậy. Thì cái năm đầu tiên là cái năm tụi em đang cọ sát và gọi là phải làm cái điều đó. Mà do hai vợ chồng hết chứ không ai làm giùm được hết. Chưa hết đâu. Rồi đến khi tụi em có con, một năm đầu của đứa nhỏ là trời ơi, và cái thời gian 9 tháng 10 ngày đó là một khủng khiếp. Có nghĩa là bởi vì ta nói vợ chồng ở với nhau 3 năm thì mới chính xác được là có thể ở được hay không, vượt qua cái 3 năm đầu tiên. Cho nên tụi em phải hết sức cẩn trọng trong cái việc này. Cái kiên nhẫn đó là em cũng muốn để ổng tập bây giờ, để sau khi có con á, nhiều khi nó khóc hay nó đòi bú hay cái gì, lúc đó ổng khùng lên rồi ổng la hay là ổng làm gì được không. Nhưng mà cái kiên nhẫn đó không thể nào anh tự anh làm được, mà em phải tương tác. Còn cái tương tác như thế nào nó lại phải tùy từng cái lúc nóng giận và tùy từng cái nội dung sự việc mà hai vợ chồng cãi nhau. Xin chúc cho hai em luôn thấu hiểu tìm ra nhau. được cái chìa khóa, tức là hai đứa bắt đầu tìm được chìa khóa để mở nhau. Và hạnh phúc mãi mãi nhé. Dạ, cảm ơn anh chị nhiều. Nếu mà thực sự yêu thương nhau ấy ạ, thì là đi theo em, nên là chồng em cũng đi theo luôn ạ. Nhưng mà từ lúc lấy nhau về rồi khác hẳn đi ạ. Tính chồng em không thích ôm ạ. Làm chuyện đấy thì mới nhảy sang nữa. Và bây giờ xin mời quý vị, chúng ta hãy cùng chào đón cặp vợ chồng thứ hai. Em ngồi đây. Vô nha. Xin chào, xin chào. Mời hai em giới thiệu về mình ạ. Dạ vâng, em xin chào chị Hồng Vân và xin chào anh Quốc Thuận ạ. Và em xin chào tất cả các vị khán giả. Em Quảng Văn Thịnh, em quê ở Điện Biên. Năm nay thành bao nhiêu? Dạ, năm nay em 26 tuổi ạ. 26 tuổi Công việc của em? Công việc em là buôn bán ạ. Nhưng mà bây giờ là em ở Điện Biên hay là ở đâu? Dạ em, hai vợ chồng hiện đang trọ ở Hà Nội anh ạ. Hà Nội đúng không? Dạ vâng. Mời em. Dạ, em xin chào anh Quốc Thuận và chị Hồng Vân và chào quý vị khán giả. Em tên là Trần Thị Hậu, năm nay em 27 tuổi ạ. Em ở Hưng Yên ạ. Công việc hiện tại của em là nội trợ ở nhà. Có em bé chưa? Em có em bé rồi ạ. Dạ. Là ở nhà nuôi con. Em bé được mấy? Dạ, cháu được 2 tuổi rưỡi rồi ạ. 2 tuổi rưỡi. Chúc mừng. Hiện giờ tụi em vẫn đang ở Hà Nội đúng không? Dạ. Là tụi em vào đây để tham gia chương trình này. Dạ. Tụi em vào lúc nào? Em vào từ hôm qua ạ. Em đi bằng máy bay ạ. Máy bay. Thì, em cũng cảm ơn nhà tài trợ du lịch Bến Thành ạ. Vâng, thì đã tạo điều kiện cho hai vợ chồng em một chuyến bay vào Sài Gòn ạ. Vậy đó hả? Có nghĩa là Bến Thành Tourist đã tài trợ cho hai vợ chồng em và con gái vào với chương trình Vợ Chồng Son. Trời ơi, thiệt là quý hóa quá luôn. Tuyệt vời. Thay mặt chương trình chúng tôi xin cảm ơn Bến Thành Tourist đã đồng hành cùng với chương trình và đưa hai vị khách mời đặc biệt đến tham gia chương trình Vợ Chồng Son của chúng tôi. Cảm ơn. Chân thành cảm ơn. Vậy tình yêu của các em bắt đầu từ đâu? Bọn em tình cờ quen nhau ở đoàn văn nghệ hát ạ. Thế hôm đó thì em song ca, hợp ca hay đơn ca? Em đơn ca ạ.
Đơn ca, bà chồng cũng hát đơn ca hả? Dạ vâng, em hát đơn ca. Đâu em hát Bây giờ bài mời Thịnh hát một ca khúc để mà tặng quý khán giả. Thì em xin gửi tới anh chị với các vị khán giả một bài hát giận mà thương ạ. Anh xa em nghe câu dân ca, giận mà thương sao mà ra diệt thì. Ôi câu ca nặng tình nặng nghĩa, có lúc nào em giận anh không? Chỉ có lúc nào em giận anh không? Để thương suốt cả ngày em giận, khi xa nhau đến ngàn vạn dặm, giận chẳng còn mà thương rộng dài thì. Hay quá. Bây giờ thì chúng ta quay trở lại với cái mối tình của các bạn lần đầu tiên. Tại thì gặp nhau trong đêm đó thì lần đầu tiên em ấn tượng hỏi người bạn gái này là như thế nào? Dạ thì nhà em thì hơn em 1 tuổi ạ. Vâng, thì em vẫn gọi nhà em thì cũng bằng chị. Sang đoàn chơi thì cũng chưa có ý định chủ động tán tỉnh gì đâu ạ. Có xin số điện thoại hay là có xin địa chỉ hay như thế nào để liên lạc không? Có xin số điện thoại và thỉnh thoảng hay nhắn tin hỏi thăm em ạ. Nhắn tin, ví dụ nhắn tin sao? Hỏi chị ăn cơm chưa, chị đang làm gì đấy ạ. À, vẫn là chị em. Khi mà Thịnh ngỏ lời với em là sau cái hôm đó là bao nhiêu lâu? Cũng khoảng được 1 tháng ạ. Vâng. Em thì cũng vẫn làm anh hơn. Thì nhà em thì cứng đầu ấy ạ. Không chịu luôn đúng không? Không chịu luôn ạ. Đến bao lâu thì tình cảm các em mới bắt đầu nảy nở? Thì một thời gian lâu thì em thấy chồng em tính có vẻ hiền lành, thật thà. Mới đầu thì em đi làm ở trong Đắk Lắk thì em có nói chuyện với chồng em là vào trong đấy làm, nếu mà thực sự yêu thương nhau ấy ạ thì là đi theo em, nên là chồng em cũng đi theo luôn ạ. À, tức là hai vợ chồng vào Đắk Lắk rồi tình yêu như vậy là nảy sinh từ Đắk Lắk. Vâng. Đúng không? Lúc ở Đắk Lắk cái ngày đầu tiên mà coi như là chính thức là không còn chị em mà bắt đầu yêu đương thực sự á thì sao nào? Vào trong đấy rồi thì tình cảm giữa hai vợ chồng thì càng đi lên ạ. Càng đi lên, Vâng. đúng không? Cái lần đầu tiên em nắm tay vợ em đó là như thế nào? Dạ, lần đầu tiên nắm tay vợ em là lúc đấy cũng đi trên cái xe ô tô thì cứ cầm tay nhau. Lần đầu tiên em được cầm tay chặt luôn ạ. Và lúc đấy thì mồ hôi cứ toát ra, xong rồi người cứ run run. Là hôm đó là chỉ nắm tay thôi. Dạ. Không có một cái gì khác hơn nữa. Không ạ. Vậy bao giờ thì hôn? Ai là người chủ động hôn? Nhà em chủ động trước ạ. Sao hôm đó kể nghe coi. Dạ, có cái buổi lễ liên hoan ấy ạ, thì các bạn bè trong đoàn ấy thì cứ tổ chức nhau liên hoan, xong rồi cùng nhau uống ít rượu ít bia. Lúc đấy thì uống rượu uống bia vào rồi thì gọi là say rượu rồi, nhưng mà nụ hôn trong tình trạng say rượu đấy ạ. Tức là em mượn rượu để mà em hôn vợ em lần đầu tiên đúng không? Vâng. Lúc đó vợ em có phản ứng không? Và lúc em hôn vợ em thì không có phản ứng gì ạ. Thì Cũng hồi hộp và cũng tại vì cũng thích lại rồi là cũng đồng ý luôn ạ. Tức là lúc đó được 1 năm rồi đúng không? dạ vâng. Gần 1 năm rồi mới hôn, dạ, đúng không? Đợt đấy thì em quay trở lại Hà Nội thì hai vợ chồng đi làm lại chung với nhau ạ. Là ở chung với nhau? Vâng. Nhưng mà giấu bố mẹ hả? Vâng, giấu bố mẹ đẻ em ạ. Rồi ở chung nhà thì cái gì đến nó cũng phải đến, đúng không? Trước đó là tụi em có tìm hiểu là những cái điều cần thiết khi mà mình phòng tránh về tất cả mọi thứ nếu như mà mình có cái vấn đề gần gũi nhau không? Đợt đấy em chưa có kinh nghiệm gì vì máu quá ấy là cứ thả phanh luôn ạ. Mà không nghiên cứu gì, có nghiên Không cứu ạ, đợt đấy em không tìm hiểu gì không cả. tìm hiểu. Nhưng mà hai đứa đều là tinh khôi với nhau lần đầu tiên đúng không? Dạ. Thì lúc đó cái cảm giác tụi em sao? đó. Cảm giác em lúc đầu lúc đấy thì khá là run run, đập tim thì cứ thọc thình thịch. Vậy thì là có em bé trước khi đám cưới đúng không? Vâng, cái là ăn cơm trước kẽm. Vài hôm sau em mua que thử thai về ấy là sáng hôm đấy thử là 2 vạch, em sợ quá. Sợ quá. Lúc đó là cái khi mà em biết tin vợ có thai thì cái cảm giác của em sao? Dạ, cảm giác em lúc đấy thì cũng lo ạ, và cũng sợ ạ. Hai vợ chồng dẫn nhau đến bác sĩ khám ạ. Lúc đấy thì em bé được 7 tuần. Úi dồi ôi, 7 tuần rồi. Bác sĩ có khuyên em cái gì không? Thì bác sĩ khuyên em là sợ em như này, không biết là em có mang nổi bầu Đó, không ạ? cái đó là cái mà quan trọng á. Vâng ạ. Thế rồi lúc đó là em có ý nghĩ là em vẫn giữ cái thai đó không? Em đợt em chưa dám nói gì với gia đình ạ.
Thì là em nói chuyện với chồng em thì là ví dụ xác định là hai người mà đến được với nhau hay là yêu thương nhau thật sự thì về nói chuyện với hai bên gia đình và giữ lại con ạ. Nhưng mà anh hỏi nè, khi mà bác sĩ khám cho em á thì bác sĩ có nói về cái vấn đề là em bé là nó sẽ có cái gen di truyền giống như hai vợ chồng? Thì có, thì bác sĩ cũng có nói với em là tại vì em là trùng một gen ạ. Thì bác sĩ nói là sợ con là cùng gen bố mẹ. Thì lúc đấy em cũng sốc lắm ạ. Thì nghĩ thương con thì cũng không muốn con là sau này giống bố mẹ và chịu hoàn cảnh như mình ạ. Nhưng mà tôi thì trời cho mình thì mình cũng nhận. Thì con đến với mình là một món quà có giá. Thì ở đấy thì em cũng chấp nhận và giữ cháu lại ạ. Khi mà em đi sanh nở thì là em sanh thường hay là sanh mổ? Em sinh mổ ạ. Sanh mổ. Vâng ạ. Mà khi mà em có thai là em không hề bị ốm nghén, em không gì hết đúng không? Vâng ạ. Và cái bụng nó sẽ lớn dần để Vâng, mà lớn cơ dần thể ạ. em tương thích từ từ Vâng. đúng không? Đúng rồi ạ. Ở đến ngày sinh cũng rất bình thường. Vâng, đến ngày sinh sáng đi khám chiều mổ luôn ạ. Ồ vậy hả? Chị hỏi nè, em bé bú sữa mẹ hay là bú sữa ngoài? Em uống cả hai ạ. Tại vì như lúc bác sĩ khám ấy ạ thì nói là thì cháu cũng theo gen bố mẹ ạ. Thì em muốn cho cháu là uống sữa ngoài để cháu phát triển hơn bố mẹ ngày xưa. Là em Như vậy á, thì ngoài sữa ra thì cháu phải cần bổ sung canxi nữa. Rồi là sau này lớn lớn xíu và cho đi học bơi. Anh nghĩ là sẽ có sự cải thiện, sự cải thiện. Tại vì khoa em học chỉ bây mong giờ muốn vậy thôi ạ. Rồi có định có thêm nữa không? Lại chắc em thôi ạ. Thôi như vậy thì phải search trên mạng để học cái cách mà phòng ngừa nha. bây giờ chắc chắn là có rồi đúng không? Có rồi. Bây giờ là biết rồi đúng không? Và đây đôi khi về máu quá phải kiềm chế lại. Kiềm chế lại. Ông nhà mình có khỏe mạnh không? Trông này thôi mà vẫn bình thường ạ. Bình thường đúng không? Mà một tuần hạch sách em bao nhiêu lần? Tuy hôm nào không mệt hay là trời không đi làm thì tuần cũng 2-3 lần ạ. Thế thì ông máu quá rồi ông Thịnh ơi. Bây giờ các em là ở với nhau từ lúc cưới cho tới bây giờ là bao lâu rồi? Dạ em được 4 năm rồi ạ. 4 năm. Em bé là 2 tuổi rưỡi Rưỡi đúng không? Vâng. Rồi, và Thịnh với Hậu cũng biết chương trình này là đến một cái phần mà rất đặc biệt, đó là phần nói xấu người kia. Kể lại thật xấu đó. Em có ạ. Có à? Vậy bây giờ mời Hậu trước đó. Thịnh này có tật xấu nhiều không? Có ạ. Nghĩa là ngày trước yêu nhau thì tình cảm lắm ạ. Nhưng mà từ lúc lấy nhau về rồi khác hẳn đi ạ. Rồi, Khác hẳn là khác là sao? Nghĩa là ít quan tâm hơn, và ngày lễ, ngày gì của phụ nữ là coi như phớt lờ đi. Chẳng chúc chẳng gì ạ. Đôi lúc em thấy mọi người trên Facebook đăng ảnh các thứ người yêu hay chồng tặng mà nghĩ chồng mình mà nghĩ tuổi ạ. Tuổi thân đúng 8 không? tháng 3 vừa rồi có tặng em cái gì không? Dạ không ạ. Wow. Thế chết không cứ chị đi. Sao lại thế? Sáng 8 tháng 3 thì em cũng có tặng cho vợ một nụ hôn rồi. Trời ơi. Chắc là nhà em không nhớ. Thế còn em có tặng chồng em cái gì không? Dạ, em không ạ. Thế mà lại trách người ta. Thì em bực mình quá thì nghĩ chồng em không tặng thì thôi. Đó. Bây giờ tài chính nhà ai cầm? Em cầm ạ. Hay thế thì bây giờ chị nói em cầm hết rồi thì nó lấy tiền đâu mà nó mua quà cho em? Nhưng mà cũng chẳng hỏi gì em là mua gì cho vợ, ví dụ hỏi em thì em cũng đưa luôn ạ. Ôi trời ơi. Theo em nghĩ thì nếu mà tài chính vợ cầm rồi thì thôi thì những cái ngày lễ đấy thì thôi thì cứ để cứ tự mua đúng không? Đấy, người ta cho mình cả cuộc đời rồi. Ý chị hỏi đây là sao? Để cho em mai mốt em không cần buồn những cái việc không đáng buồn nữa. Đúng không? Nhưng mà nếu như em là người cầm tiền ngày lễ tình nhân em nên mua tặng chồng em một cái gì đó để mà chồng em tự giác suy nghĩ ngày lễ tình nhân bà tặng mình, ngày lễ bây giờ mình lại không tặng bà cái gì thì nhục quá, cho nên sẽ tìm mọi cách để tặng cho em. Đấy, em phải chơi chiêu đó cho chị. Rồi bây giờ này còn tật xấu gì nữa không? Dạ, có. Từ ngày lấy nhau về đến giờ ở bẩn hơn ạ. Râu ria, xong tóc ta lượm xuộm, xong là ăn mặc cái lượm xuộm, xong là đổ lỗi là cho con là chăm con. Thế tối ngủ thì đứa nào ôm đứa nào? Tối ngủ thì mỗi người một nơi ạ, con thì nằm giữa. Con nằm giữa. Thế coi như hai vợ chồng ôm con hết chứ không ôm nhau. Nghĩa là tính chồng em không thích ôm ạ. Lúc nào mà làm chuyện ấy thì mới nhảy sang thôi. Mới nhảy sang thôi. Rồi bây giờ tới em đó Thịnh. Cô ấy có tật xấu gì không? có khá nhiều hơn em ấy ạ. Khá nhiều hơn em. Chết rồi. Tật xấu thì một là hay mua đồ lãng phí ạ.
Có một lần làm em kỷ niệm nhớ nhất là cách đây 1 tháng 2 tháng gì đấy. Thế có một hôm đi làm về, mở cửa ra thì vợ cũng bảo là chồng ơi, vợ mua đồ cho chồng rồi này. Bảo cái gì thế? Mở túi ra thì vợ mua tặng hẳn 12 cái quần xịp luôn đấy. Tức là mua như vậy là mua tốt chứ mua tặng cho chồng 12 cái quần xịp luôn. Dạ vâng. Vâng. Thứ nhất là hay lãng phí, phung phí. Rồi cái gì còn nữa gì nữa? Cái thứ hai thì nhà cửa thì lắm lúc thì cũng lúng túng, cũng bừa bộn đấy ạ. Lắm lúc thì hai vợ chồng thì cứ vì những cái chuyện dọn dẹp nhà cửa thôi mà lắm ra cũng gây cãi nhau. Ở nhà ai là người chăm con kỹ lưỡng? Được cái thì bé cháu nhà em thì được theo bố nhiều hơn. Thế là việc chăm con thì em chăm nhiều hơn ạ. Vâng. Rồi bây giờ thì em mong muốn ở Hậu thay đổi điều gì hả Thịnh? Vâng, thì mong muốn của em, muốn vợ em thay đổi thì không hoang phí những cái mua đồ các thứ, thì cũng tùy cái mà cái nào thiếu thốn thì mới mua. Vâng, tiết kiệm, tức là bây giờ phải tiết kiệm thì phải rồi. tiết kiệm hơn. Thì thứ hai thì em cũng mong dọn dẹp nhà cửa thì nó gọn gàng hơn. Tức là bớt bừa bộn đấy. Còn Hậu mong muốn Thịnh thay đổi điều gì? Mong muốn của em là chồng em là ít vô tâm hơn ạ, biết hiểu cho vợ hơn ạ. Tụi em là một cái cặp gia đình rất là đặc biệt, rất là đáng yêu luôn. Với tụi em á, thì để làm được những công việc bình thường á, thì tụi em phải nỗ lực gấp đôi, gấp 3 lần những người bình thường khác. Chính vì vậy mà cái sức khỏe của tụi em cực kỳ quan trọng. Dạ. Giờ em rất là muốn gặp cháu, muốn tặng cho cháu để cháu mua sữa. Đây cháu đó. về với bố đây. Cháu về với bố. Bố nè, bà đưa qua bố nè, đây. Đây qua bố. Xin chúc cho hai em và cháu luôn có thật nhiều sức khỏe. Và rất cảm ơn gia đình các bạn đã tham gia chương trình Vợ Chồng Son nhé. Và bây giờ sẽ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 là sự kết hợp của nhân sâm cao băng long, nhung hưu và hơn 20 loại dược liệu khác. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm Kiều Sắc của Trung ương 3 giúp tăng cường nội tiết tố nữ, hỗ trợ làm giảm các triệu chứng của thời kỳ tiền mãn kinh như bốc hỏa, nám sạm da, suy giảm chức năng sinh lý nữ. Và món quà thứ ba đó chính là một sản phẩm đeo tay mang thương hiệu Sonata, nhãn hiệu đồng hồ của Ấn Độ trị giá 3.040.000 đồng đến từ thế giới thời gian.vn. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo phần quà từ thương hiệu bánh bông lan Hura Deli. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn nghe kỹ câu hỏi nha. Chồng bạn thích mặc áo màu gì? Chồng bạn thích mặc áo màu gì? Mời cặp vợ chồng bên cánh tay trái của tôi giơ ra. Chồng bạn thích mặc áo màu gì? Màu đen, màu trắng. Rồi, rớt bớt. Đây. Rồi, Thịnh thích mặc áo màu gì? Body đen, màu trắng đen. Thôi có chữ đen là bên đây thắng rồi. Có chữ đen. Có chữ đen là bên đây thắng rồi. Rồi đen, bên đây không có dính gì hết. Bên đây thắng. Cặp vợ chồng của Thịnh và Hầu sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu sắc này. Hai bạn chọn đi. Dạ em chọn màu vàng ạ. Màu vàng. Rồi. Hai vợ chồng em chọn màu gì? Màu đỏ. Màu đỏ. Định mệnh tôi lại về với chiếc thun màu hồng. Đó. Chị là màu Rồi xanh. mời các bạn bước lên. Bây giờ Thuận và chị Hồng Vân sẽ mở trước để coi trong đây là gì. Mời quý khán giả cùng đếm nào. 1, 2, 3. Chuối nồi. Và mời hai cặp vợ chồng chúng ta để tay lên đây. Chuẩn bị mở nha. Đếm nào. 1, 2, 3. Mở. Wow. Chúc mừng. Wow, đồng hồ. Quá tuyệt vời. Có đồng hồ mang về Hà Nội rồi nha. Chúc mừng cặp vợ chồng của bạn đã nhận được một phần quà, đó là một bộ sản phẩm của Kiều Sắc Trung ương 3. Và chúc mừng cặp vợ chồng của Thịnh và Hậu đã nhận được một phần quà trị giá 3.040.000 đồng đến từ thế giới thời gian.vn, thương hiệu đồng hồ Sonata. Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ Chồng Son của tuần này đã hết. Chương trình Vợ Chồng Son hân hạnh nhận được sự đồng hành của nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Từ nay ngoài phiên bản truyền hình, quý khán giả còn có thể theo dõi Vợ Chồng Son phiên bản radio
trên tần số FM 99,9 MHz trên VOH vào lúc 9 giờ sáng thứ Tư hàng tuần. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau trong chương trình Vợ Chồng Son vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7. Cái ấn tượng ban đầu của em á, anh này có vẻ hơi gay. Bánh bèo nhẹ nhàng, đáng yêu, dễ thương, nói chuyện nhỏ nhẹ. Cho tới khi mà gặp nhau ngày đầu tiên á, thì em càng tin chắc là chắc chắn là gay rồi. Ổng thả thính mình á thì mình đẩy lại luôn. Đó là quen rồi chia tay cho bỏ ghét á. Em cũng quen chơi vậy đó. Giờ một á là anh, hai là sự nghiệp, em chọn đi. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ trên kênh HTV7 vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần với chương trình Vợ Chồng Son.